Ok và hello mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của Little Kite. Thì hôm nay tôi sẽ báo giá những em sushi mới bên tôi về nha. Và tôi sẽ chuẩn bị lên một cái video báo giá những em sticker nữa nha. Coi gì sẽ bắt đầu thôi. Và đây là những em đồng giá 8k bên tôi nha. Thì đợt này tôi sẽ về những em sushi cực kỳ rẻ luôn, nhưng mà nó sẽ bị lỗi một chút nha mọi người. Nếu mọi người không đem về sưu tầm thì mọi người có thể mua mấy em này để bóc xả stress nha. Và đây đầu tiên tôi có một em màn thầu panda như thế này. Nếu mọi người mua những em lỗi này thì mọi người có thể nói cho tôi biết để tôi quay video cận cảnh mấy cái lỗi của mấy em này nha. Còn bây giờ thì trên đây tôi sẽ quay sơ sơ thôi, tại vì nó dài quá sẽ rất là chán, video này thì sẽ rất là chán. Đây là một em màn thầu icon. Là một em macaron, nhưng mà em này tôi sẽ mở cho mọi người xem nha. Là một hồi tôi sẽ để lại sau. Em này rất là mềm luôn. Không đem về sưu tầm thì có sẽ bóp xả stress nha mọi người. Nếu mọi người muốn mua sushi về để bóp xả stress mà không có tiền thì có thể mua mấy em này nha, nếu là không có đủ điều kiện. Đây là một em màn thầu panda. Thì sorry mọi người nha, cái máy của tôi nó mới bị rớt xuống á mọi người, tại tôi mới đổi góc quay á. Đây là một em trái tim. Đây. Kỳ này thì tất cả em sushi đều có bao bì rất là xinh nha mọi người. Một em này mình gọi là mặt thú đi ha, tại vì mình cũng không biết cái em này là đầu mèo hay đầu chó hay đầu cáo nữa. Em này bị lỗi khá là nặng nha, đằng sau nó bị dơ khá là nhiều. Và đây là một em sủi cảo. Mình gọi là sủi cảo, không biết mọi người gọi là cái gì nữa. Ok, đã xong rồi nha. Ok mọi người, và đây là những em đồng giá là 12k nha mọi người. Ở đây mình còn sót lại một em sushi handmade này. Thì em sushi handmade này là mình muốn pass lại nha. Thì cái em này là người ta dùng mousse giống như là mousse lau bảng của mọi người. Người ta trộn hỗn hợp là keo sữa này, màu nước này, kim cạo râu này, trộn vô xong cái quét lên trên cái mousse nha mọi người. Phải quét rất là nhiều lớp luôn á, rồi nó mới thành em sushi này nè. Chơi cũng rất là đã nha mọi người. Em này cũng có giá là 12k thôi. Bạn nào muốn mua thì có thể nhắn tin cho mình nha. Và tiếp theo đây là những mẫu sushi. Đây là một em mặt cuốn. Mình phải để ra xa nha tí xíu nha mọi người, tại vì nếu để gần quá thì nó sẽ nghe tiếng bao bì khá là to, không có nghe cái giọng của mình, không có nghe cái giọng của tôi được. Lâu lâu tôi nói là tôi lâu xưng hô là mình hơi bị kỳ cục xíu, mọi người thông cảm nha. Đây là một em bánh sườn trâu. Đây là một em donut cực kỳ nhỏ nhưng mà rất là xinh nha. Rồi kia tôi đã giới thiệu xong 3 em và một em sushi handmade rồi nha. Và tiếp theo tôi có 5 em này đồng giá là 14k thôi nha mọi người, nhưng mà nó cực kỳ chất lượng luôn. Đầu tiên tôi có một em donut này. Em donut này chắc một số bạn thấy rất là quen đúng không? Tại vì cái này hồi đó tôi đã bán có một lần rồi, nhưng mà đợt này nó sẽ mắc hơn 1.000 thôi. Nó chỉ mắc hơn 1.000 thôi nha mọi người. Đó, cái chất nó cũng như vậy nha. Đây, cớm rất là đẹp luôn. Tiếp theo tôi có một em trái khóm, trái dứa. Đây, không bị lỗi nha. Em nào có lỗi thì tôi sẽ báo lỗi nha mọi người. Tiếp theo là cái em này. Em này tôi sẽ gọi là bánh hành nha mọi người. Mọi người có thể gọi là cục kem nha. Đây. Em này cực kỳ mềm luôn á. Đây tôi có một em dưa hấu mọi người. Nó chỉ có giá là 14k thôi. Em này nếu mà mọi người ra ngoài mọi người mua có thể tới 17k lận á.
Và cuối cùng là một em khủng long nha mọi người. Em này cực kỳ xinh luôn. Và em này cũng có thể cắm bút được nha. Thì cái em này tôi nhớ không lầm là ở ngoài người ta bán 15k tới 20k lận á. Tôi bán chỉ có giá là 14k thôi. Trẻ cực mà em này rất là xinh nha. Và ok, đã xong 5 em 14k nha mọi người. Ok, và đây là những em sexy đồng giá 17k nha mọi người. Và đây là những em sexy cuối cùng trong cái đợt báo giá này luôn nha. Và đầu tiên tôi ấn tượng nhất là cái em Seed này. Đây là một em Seed Galaxy nha mọi người. Em này là chính hãng mà tôi bán chỉ có giá là 17k thôi, cực kỳ rẻ luôn á. Đi này tôi sẽ mở bao bì cho mọi người xem nha. Đây, nó có cái license đây. License này license khá là mờ nha mọi người. Và nó đây, nó sẽ bị lỗi như thế này. Em nào bị lỗi tôi sẽ nói là nó bị lỗi. Em nào không bị lỗi thì tôi sẽ không nói nha. Đây, cực kỳ đẹp. Và đây là cái bao bì chính hãng của nó nha mọi người. Khi mọi người mua thì mọi người sẽ được bỏ cái bao bì này, đồng thời là được thêm một cái bao bì chính hãng luôn nha. Cực kỳ hời luôn á. Tôi mua em này có giá là 16k, tôi chỉ nâng giá có 1k thôi để mà lấy lời á. Ok, và tiếp theo sẽ đến với cái mẫu đào này đi. Mẫu đào này, em này cũng có một cái tab nữa nhưng mà tôi thấy cái tab nó xấu nên tôi dục rồi. Em này có móc khóa nữa nè. Ok, đã xong một em đào. Kế tiếp là một em kim tươi. Đây em kim đây. Chất cực kỳ mềm luôn, khi mọi người mua thì mọi người sẽ hiểu nha. Chứ tôi không có nói láo đâu. Em nào mềm tôi sẽ nói mềm cho mọi người biết để mọi người dễ mua á. Chứ nếu mà mọi người mua chúng em cứng thì mọi người về mọi người nói này nọ nữa. Ở đây là tôi có một em kim. Kim này là hàng fake nha mọi người. Nếu mà ai chơi sexy lâu thì biết có một cái hãng có một cái em kim như thế này, đó chính là hãng Atom. Thì nếu mà em này là hàng real thì nó tên là Lollipop Girl nha mọi người. Không hiểu sao cái em này người ta lại dán như thế này. Em này cũng là chất Indo nhưng mọi người chơi cực kỳ sướng tay luôn. Rất là dễ thương luôn nè. Và đây là em vịt, em vịt compact rồi nè mọi người ơi. Hồi đó tôi có nhập một em vịt này á. Nhưng mà hôm nay giá của em này là 17k nha mọi người, mắc không có 2k thôi à. Đó. Vẫn bình thường nha, không bị lỗi nha. Em vịt hồi đó là nó bị cứng rồi, em này là không bị gì hết nha. Đây là hộp sữa nè mọi người thấy có quen không? Ở cái ba lô của tôi cũng có một cái hộp sữa giống như nè. Bây giờ tôi đã kiếm được một cái để bán cho mọi người á. Có móc khóa luôn nha. Có thể móc cặp, móc ba lô là cực xinh luôn, tôi nói thiệt. Đây có chữ M nữa nè. Đằng sau cũng có icon luôn nha. 17k thôi. Đây là một em mặt thú. Em này thì bị như thế này. Đấy, như bị như thế này nha. Cực kỳ mềm luôn. Hầu hết những em 12k rất là mềm nha. Và đây là một em thuốc ú. Em thuốc ú này thì to hơn mấy em tôi về nha mọi người. Tôi sẽ cho mọi người xem nha. Thì đây là em thuốc ú hồi đó tôi về này. Mọi người xem hai cái kích cỡ nó rất là khác nhau luôn nha. Nhưng mà em này chỉ là 17k thôi, còn em này tới 20k lận á. Em này thì bị dính màu hồng ở đằng sau một tí xíu nha mọi người. Đây tôi mở cho mọi người xem. Đây, nó bị cấn ở đây và bị dính màu hồng ở đây. Nhưng mà chơi cực kỳ thích nha. Và ok, đã xong rồi. Nếu mọi người thấy hay thì nhớ like, share, subscribe cho tôi nha. Đừng quên bấm vào cái chuông để mỗi lần tôi ra video mới thì mọi người có thể biết và xem nha. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn mọi người ở những video sau nha.